Chị Bí Đỡ mến chào tất cả các bạn nhỏ. Chúng ta lại gặp nhau trên kênh Good Morning Việt Nam rồi. Và hôm nay chúng ta sẽ trang trí nơ tóc cho bạn chuột mini với cái hộp đồ chơi này nhé. Và cái hộp đồ chơi này là của hãng Play-Doh. Với cái hộp đồ chơi này các em sẽ trang trí nơ tóc cho bạn chuột mini. Và đây là phía sau của cái hộp các em. Phía sau của hộp thì hướng dẫn chúng ta cách trang trí nơ tóc cho bạn chuột mini. Và bây giờ chúng ta hãy mở cái hộp này ra nhé. Đây là một khuôn tạo nơ tóc hình chuột mini các em, rất là đẹp. Và đây là một cái đồ nặng Play-Doh. Chúng ta sẽ bỏ đất sét vào đây và nặng để trang trí cho nơ tóc. Và đây là một con dao để mà cắt đất sét Play-Doh. Và đây là một cái khuôn nữa, một cái khuôn lớn để tạo nơ tóc lớn. Và đây là một cái khuôn màu hồng rất là dễ thương các em. Bên cạnh đó chúng ta còn có hai lọ đất sét Play-Doh màu tím và màu kem dâu các em, rất là đẹp. Và bây giờ chị Bí Đỡ sẽ dùng đất sét màu tím để làm nơ tóc cho bạn chuột mini nha. Và chúng ta sẽ dùng cái khuôn lớn này, cái khuôn to này để tạo thành một cái nơ tóc. Đây là một cái khuôn mà để cắt các em, cắt bánh. Đây là bánh cookie hình nơ tóc. Wow, đẹp quá các em. Và bây giờ chúng ta sẽ trang trí lên nha. Một cái bánh cookie hình nơ tóc. Bí Đỡ sẽ dùng đất sét màu kem dâu. Wow. Chúng ta sẽ dùng cái khuôn nhỏ này để cắt. Chúng ta ép xuống. Và gỡ những cái phần dư ra. Wow, đẹp quá các em. Chúng ta sẽ đặt lên cái nơ tóc to này. Chị Bí Đỡ sẽ dùng cái nơ nhỏ này. Và để vào đây. Đẹp quá. Chị Bí Đỡ sẽ trang trí lên cái bánh cookie này bằng những viên kẹo màu xanh. Tiếp theo chị Bí Đỡ sẽ dùng màu xanh để làm một cái bánh cookie nữa. Wow, rất là đẹp các em. Chúng ta sẽ trang trí một màu nữa. Chị Bí Đỡ sẽ dùng cái khuôn có hình chuột mini này
để tạo một cái nơ nhỏ nha. Wow, đẹp quá các em. Wow, đẹp quá các em. Chúng ta sẽ làm một cái khác nha. Wow, rất là đẹp các em. Chuột mini màu tím. Chúng ta sẽ dùng cái dao để cắt ra. Chúng ta sẽ tạo kiểu cho cái nơ tóc nha, bằng cái đồ nặng này. Chúng ta sẽ đặt lên cái bánh cookie này nha. Chúng ta sẽ đặt lên cái bánh này. Wow, cũng rất là dễ thương các em. Video của chị Bí Đỏ đến đây là hết rồi các em. Chị Bí Đỏ mến chúc các em có một ngày mới thật là vui nhé. Và nhiều video về đồ chơi đất sét Play-Doh cũng như chuột Minnie Mouse ngay trên kênh Good Morning Việt Nam. Và gỡ những cái phần dư ra. Wow, đẹp quá các em. Chúng ta sẽ đặt lên cái nơ tóc to này. Chị Bí Đỏ sẽ dùng cái nơ nhỏ này. Và để vào đây. Đẹp quá. Chị Bí Đỏ sẽ trang trí lên cái bánh cookie này bằng những viên kẹo màu xanh. Tiếp theo chị Bí Đỏ sẽ dùng màu xanh để làm một cái bánh cookie nữa. Wow, rất là đẹp các em. Chúng ta sẽ trang trí một màu nữa. Chị Bí Đỏ sẽ dùng cái khuôn có hình chuột mini này để tạo một cái nơ nhỏ nha. Wow, đẹp quá các em. Và đây là một cái đồ nặng Play-Doh. Chúng ta sẽ bỏ đất sét vào đây và nặng để trang trí cho nơ tóc. Và đây là một con dao để mà cắt đất sét Play-Doh. Và đây là một cái khuôn nữa, một cái khuôn lớn để tạo nơ tóc lớn. Và đây là một cái khuôn màu hồng rất là dễ thương các em.
Bên cạnh đó chúng ta còn có 2 lọ đất sét Play-Doh màu tím và màu kem dâu các em, rất là đẹp. Và bây giờ chị Bí Đỏ sẽ dùng đất sét màu tím để làm nơ tóc cho bạn chuột mini nha. Và chúng ta sẽ dùng cái khuôn lớn này, cái khuôn to này để tạo thành một cái nơ tóc. Đây là một cái khuôn mà để cắt các em, cắt bánh. Đây là bánh cookie hình nơ tóc. Wow, đẹp quá các em. Và bây giờ chúng ta sẽ trang trí lên nha. Một cái bánh cookie hình nơ tóc. Bí Đỏ sẽ dùng đất sét màu kem dâu. Wow. Chúng ta sẽ dùng cái khuôn nhỏ này để cắt. Chúng ta ép xuống. Chị Bí Đỏ mến chào tất cả các bạn nhỏ. Chúng ta lại gặp nhau trên kênh Good Morning Việt Nam rồi. Và hôm nay chúng ta sẽ trang trí nơ tóc cho bạn chuột mini với cái hộp đồ chơi này nhé. Và cái hộp đồ chơi này là của hãng Play-Doh. Với cái hộp đồ chơi này các em sẽ trang trí nơ tóc cho bạn chuột mini. Và đây là phía sau của cái hộp các em. Phía sau của hộp thì hướng dẫn chúng ta cách trang trí nơ tóc cho bạn chuột mini. Và bây giờ chúng ta hãy mở cái hộp này ra nhé. Đây là một khuôn tạo nơ tóc hình chuột mini các em, rất là đẹp.